So, hello, welcome to today's Gym Network and Gym Street webinar for the Vietnamese community. Xin chào tất cả các bạn đã đến với cái buổi webinar, cái buổi thảo luận trực tuyến ngày hôm nay của Gym Street cũng như là Gym Network cho các cái cộng đồng của người Việt Nam chúng ta đang tham gia. So, a lot has happened, of course, since our community transfer from the recent Gym Network version 1.5 over to the current version 2 that is live now. Thì thực ra là còn đã có rất nhiều thứ đã diễn ra từ khi mà chúng ta chuyển từ cái phiên bản 1.0 sang cái phiên bản 2.5 hiện tại đang được diễn ra. And next to that, you most likely you have noticed that we also launched our metaverse that you can now become a landowner on and start your virtual mining on gymstreet.io. Bên cạnh đó thì có lẽ là các bạn cũng có nhận ra là gì nào bên chúng tôi đã khởi động cái thế vũ trụ ảo rồi, gọi là metaverse đó, và bây giờ thì các bạn đã có thể là trở thành cái người và sở hữu một cái mảnh đất trong cái thế giới ảo này, cũng như là các bạn có thể khởi động cái chương trình gọi là đào của mình. Okay, so the first thing that I would like to share with you today as an update is the fact that we do have a customer support that you can contact whenever you have technical issues. Và một cái điều mà muốn chia sẻ với tất cả các bạn ngay bây giờ đó là kể từ cái phiên bản update mới này thì các bạn đã có cái gọi là cái hỗ trợ cho những cái hỗ trợ khách hàng nha, tức là tất cả khi nào các bạn có vấn đề gì các bạn có thể liên hệ với chúng tôi. So if there's something not working for you, you can send an email to us at support@gymnetwork.io. Và nếu có bất kỳ một vấn đề xảy ra thì các bạn hoàn toàn có thể là sao cứ gửi email cho chúng tôi tại địa chỉ đó gì support@gymnetwork.io. And as you can see here, there are actually 7 things or 7 pieces of information that we ask you to provide with every support request that you send us. Và các bạn có thể thấy đây gì nào có rất là nhiều những cái thông tin các bạn cần phải cung cấp chúng tôi nếu mà các bạn có những cái yêu cầu cần chúng tôi hỗ trợ. So first of all, we definitely always need your wallet address. Và cái điều đầu tiên là gì nào chúng tôi luôn cần cái địa chỉ cái ví của các bạn nhé. And next to that, a clear description of the issue that you're facing. Và điều thứ hai đó chính là cái mô tả rõ ràng cho cái vấn đề mà các bạn đang gặp phải. And it will also be helpful if you can provide a few screenshots or maybe even a short video that shows what's happening on your device. Và cũng sẽ rất là có ích cho chúng tôi nếu mà các bạn thể cung cấp chúng tôi được cái ảnh chụp màn hình cũng như cái video cho cái sự cố mà các bạn đang gặp phải. And since some issues are actually happening on certain devices or with certain wallets, it's also important that you share which wallet you are using and on which device you are operating. Và cũng bởi vì là một vài vấn đề nó xuất hiện ở ở một vài những cái thiết bị cũng như là ở một vài cái ví khác nhau, nên nó sẽ rất là tốt nếu các bạn có thể cung cấp cho mình được cái đó là cái ví gì cũng như là các thiết bị gì. And finally, also need to tell us which browser you're using and from which location you've been connected to Gym Network when that issue appeared. Và một cái điều nữa là gì nào, hai điều cuối cùng đó chính là các bạn hãy cung cấp chúng tôi là cái trình duyệt web các bạn đang sử dụng là cái gì, cũng như là cái vị trí của các bạn cái lúc mà các bạn sử dụng cái ví mà gặp phải vấn đề đó. So if you provide all that information, our support team will have a much easier time looking into your issue and getting back to you as soon as possible. Ok, và nếu mà tất cả bạn có thể cung cấp cho chúng tôi tất cả những thông tin đó thì cái team hỗ trợ chúng tôi sẽ rất là dễ dàng giải quyết vấn đề và sẽ liên hệ với bạn rất là nhanh. So, but now let's dive into our new platform, which is our metaverse that you can find at gymstreet.io. Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng là nhảy vào cái platform mới đi, cái vũ trụ ảo của chúng tôi đó, trên cái nền tảng này các bạn thấy là gymstreet.io nè. So, and first thing before we show you here live how things are working, I would like to point out that we do have a tutorial series uploaded to our new Gym Street YouTube channel. Cái điều đầu tiên là trước khi chúng ta đi vào cái phần đó là tôi chỉ cho các bạn xem cái trực tiếp xem là mọi thứ nó hoạt động như thế nào, thì tôi muốn nói ra đó là gì nào, muốn nói cho các bạn biết đó là
Chúng tôi cũng có những cái video hướng dẫn các bạn được upload trên Facebook đó, được upload trên YouTube đó, các bạn có thể lên các bạn coi như thế nào. And as you can see here, all the steps are explained to you, starting with how to connect to the platform, how to purchase your land and miners, and so on, so that you will know everything that's necessary to get started with Gym Street. Thì ở đây các bạn thấy gì nào đó, nó sẽ cho các bạn thấy tất cả những thứ mà các bạn cần á, để và các bạn có thể là kết nối được với chúng tôi, có thể mua được cái đất, và các bạn có thể biết được là mình cần phải làm gì để mình bắt đầu với cái việc là tham gia vào cái Gym Street. However, even since we've recorded these tutorial series right here, a few things have changed in detail. So that's what we're going to look into now during this live webinar. Tuy vậy sao là kể từ khi cái lúc mà chúng tôi làm những cái phiên bản này thì những cái hướng dẫn này thì một vài điều đã thay đổi rồi, nên ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi nhìn vào những cái thay đổi như thế nào. Okay, so the first thing, when you come to Gym Street and you want to become a part of this great project that we have started here, the first thing that you will need is your own piece of virtual land. Cái điều đầu tiên là gì nào? Khi các bạn đến với hệ thống Gym Street thì và các bạn muốn trở thành một phần của cái dự án lớn như thế này á, thì cái điều đầu tiên các bạn cần đó là các bạn phải là mua một cái mảnh đất ở trên cái nền tảng này. And most likely, since we are also offering the first product that you can already use on your virtual land, you will also want to purchase virtual miners to go with it. Bởi vì các bạn có lẽ là sẽ mua những cái mảnh đất ở trên cái vũ trụ ảo này, thì một cái điều các bạn phải lưu ý là các bạn cũng cần phải mua những cái gọi là thợ đào ảo á, để mà các bạn có thể kết nối, các bạn gán vào những cái mảnh đất này. Now, initially, you were able to purchase land and miners as a bundle, as you can see here, where you would receive your land parcel plus the miners to go on it in one transaction. Ban đầu thì sao nào các bạn có thể là mua đất, và các bạn có thể là mua cùng với lại cái thằng thợ đào ảo á, đi cùng với mảnh đất đó, hay là gọi là các bạn mua chung vào, gọi là nguyên một cái lô á, mua sỉ á, mua nguyên gói đó, thì bạn sẽ nhận được là vừa là đất cũng như là vừa cái thằng thợ đào ảo đó. Thì khi đó các bạn sẽ nhận được một cái gói, gọi là một cái gói nha, hay là mình gọi đây luôn, bây giờ mình gọi nó là một cái lô đi, gọi là một cái lô đó, nó bao gồm cả hai cái thứ đó, thì chỉ trong vòng có một cái giao dịch mà thôi. However, it turned out that for the biggest bundles that we had planned to offer, the blockchain wasn't able to handle so many units within one transaction. Tuy nhiên có một cái dường như là sao nào cái gói mua sỉ, hay là mua nguyên gói lớn nhất của chúng tôi hiện tại á, thì có vẻ là blockchain nó không có thể nào nó tải được, và nó không có đủ khả năng nó tải được toàn bộ cái đống đó. And that's why we had to adjust things a little bit, such that you are now going to purchase land parcel bundles and miner bundles separately and combine them as you like manually. Tức là việc này dẫn đến việc là bây giờ chúng tôi có một chút sự thay đổi một xíu, đó là bây giờ các bạn thể mua tất cả những cái thứ này, mua ba cái thứ đó là gì, là mua lô, mua sỉ, và mua cái thằng thợ đào, có thể là mua riêng lẻ, và sau đó các bạn có thể là tự tay mình sao nào gán chúng lại với nhau thành một cái gói đó. And as you can see here, if you purchase your parcels as bundles, you can still get them at a discount, depending on the size of the bundle you choose. You can save up to 18%. Các bạn thấy gì nào, nếu các bạn mua một cái gói mua những cái lô đất á, mà mua theo kiểu mua dạng sỉ, mua nguyên gói á, thì bây giờ bạn có thể nhận được nguyên cái discount là tùy theo từng size thì có thể nhận đến tận cái mức là 18% ưu đãi. And the same goes also for the minor bundles over here. So the biggest one, you can also save up to 18% there too. Cũng ý như vậy thì nếu bạn mua cái gói bundle, mình nhắc lần nữa bundle tức là mua nguyên gói, mua sỉ đó,
cái thằng thợ đào ảo á, thì với cái gói lớn nhất các bạn có thể nhận được cái ưu đãi là 18%. Now, again, as you know, on one land parcel, you're able to connect up to 4 miners in the standard version. Như các bạn đã biết gì nào, thì ở một cái lô đất á, thì bạn có thể kết hợp với lại tối đa, có thể gán vào tối đa là 4 cái thằng thợ đào ảo ở trong cái phiên bản tiêu chuẩn. Therefore, it would make sense for you to look at how many land parcels you want to purchase. Let's say, for example, the 10 parcels bundle to save 8%. Bởi vậy nên cũng khá là có lý nếu mà các bạn sau hãy nhìn vào xem là hãy cân nhắc cái việc là mình mua bao nhiêu cái lô đất để mình có thể nhận được cái mức ưu đãi. And then since if you want to put the complete 4 miners on each of your land parcels, you would then need 4 times the 10 miners bundles so that you can fully equip your land parcels with the virtual miners. Bởi vậy nên cái ví dụ nằm ở đây nè, ví dụ như các bạn mua một cái bundle á, mua nguyên sĩ là 10 cái gói á, 10 cái lô liên tục á, thì lúc này bạn sẽ có là gì nào? Bạn sẽ có nhân gấp 4 lần cái thằng gọi là cái gói sĩ của cái thằng thợ đào ảo luôn, gấp 4 lần nữa, tức là bạn hoàn toàn lúc này bạn có cỡ là 40 cái thằng thợ đào ảo rồi, bạn hoàn toàn có thể là lấp đầy toàn bộ những chỗ trống trên cái mảnh đất của mình, tức là bạn gán vô trong đó. However, it will still make sense for you to look into the combinations that you're seeking. So, for example, if you want to purchase 40 miners, so the 10 miners bundle, you can also save 8% if you purchase this 4 times. But there's also a 40 miners bundle available where you can even save 10%. So always look what's available and what will be the best combination for what you want. Tức là lúc này sao là cũng khá là có lý nếu mà lúc này bạn nhìn xem là mình muốn cái sự kết hợp của mình là như thế nào, kết hợp giữa cái lô đất mình mua cũng như là kết hợp các cái gói mà thợ đào ảo mình muốn mua để mình kết hợp với nhau cho một cái sự cho nó đúng với cái ý của mình. Thì lúc này mình coi những cái gói nó đang có sẵn nè, để làm sao mình mua được cái gói nào phù hợp với mục đích của mình nhất, mà lúc đó mình có thể tiết kiệm được cái chi phí tốt nhất. Chẳng hạn cái gói đây bạn có thể thấy hai cái gói vừa rồi là có thể tiết kiệm được 8%, cũng như gói sau đó nếu mà gói bạn mua 40 cái thằng thợ đào ảo á, trong cái mua sỉ 40 thằng liên tục á, thì lúc này bạn sẽ tiết kiệm được đến tận là 10%. And what I would also like to point out is that now it's still the best time to get started here, because once the first 10% of all the available land parcels will be sold, the price is automatically going to rise. Tôi muốn chỉ ra là bây giờ thật ra cũng là một cái lúc rất là tốt để các bạn bắt đầu, và là tốt mà lúc cũng là cái lúc tốt nhất luôn á, là các bạn bắt đầu với cái việc tham gia vào cái việc mua các cái lô đất này, và cũng như là mua các cái thằng thợ đào ảo này. Bởi vì là một khi mà 10% tất cả các cái lô đất bạn được bán ra, thì giá của những cái lô đất còn lại nó sẽ bắt đầu tăng lên. All right. Now, let's have a closer look at how you actually get or become a virtual landowner in our Gym Street metaverse. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhìn là xem là làm cách nào, thực sự là có cách nào để mình thực sự trở thành là một cái người sở hữu đất trong cái vũ trụ ảo của chúng tôi. Now, you could just click here. Let's say you want to, or let's stick with our 10 parcels bundle example. If you were to purchase this one, you can just come here and click that buy button. Chúng ta hãy cùng bắt đầu với là cái ví dụ là cái gói mua sỉ đó, mua 10 cái gói đất đó. Bây giờ các bạn có thể trở thành cái người sở hữu đất bằng cách bạn mua, click vào cái nút buy đó để mua đó. And we cannot see that here now, but on your wallet, you will then see your wallet asking you to confirm that transaction. Ở đây thì bạn không thấy, nhưng mà ở trên cái ví của bạn sẽ thấy là nó sẽ đòi hỏi bạn là bạn phải xác nhận cái giao dịch này. Now I'm going to cancel it here now. Bây giờ tôi đành phải là tôi hủy cái ngay tại đây. Okay, because I have already purchased some land bundles before this webinar, as you can see down here in my inventory. Bởi vì là tôi đã mua một vài những cái gói sỉ đó rồi.
trước khi chúng ta bắt đầu webinar này, như bạn thấy trong trong cái kho của tôi đây này. Now, if you purchase your land parcels this way, the system will automatically place them anywhere on our map where there is a free space. Và nếu bạn mua theo cách này thì hệ thống chúng tôi sẽ đặt nó đặt bất kỳ đâu đâu đó ở đâu đó, miễn là nó còn chỗ trống trong thế giới của chúng tôi. You can also come here, go to the map by clicking on map right here in the menu and choose where you want your land parcels to be located. Ok, và thật ra bạn có hoàn toàn có thể có thể click vào cái nút menu đây nè, để bạn có thể chọn xem là bạn muốn đặt cái lô đất của mình ở cái chỗ nào. So right here, these blue fields show the land parcels that have already been sold. Ở đây thì bạn thấy gì nào ở những cái mảng mà màu xanh dương á, thì nó biểu hiện cho cái việc là những mảnh đất đó đã được bán rồi. And the little green squares show which parcels are still available for purchase. Và những cái mảng màu xanh lá cây nó hiển thị cho cái việc đó là những cái mảng đất nào, những cái lô đất nào vẫn chưa được bán. And these gray areas that you can also see here on the map, those are the business areas where the business buildings are going to be located later in our metaverse. Và những cái ô lớn màu xám các bạn thấy trên bản đồ đây á, chính là cái khu vực gọi là khu vực so business đó, khu vực kinh doanh đó, là cái nơi phải dành cho những cái tòa nhà lớn sau này trong cái vũ trụ của tôi. And as you can see right here, for example, Bank Exchange has already partnered with Jim Street and already reserved their piece of land where they want to have their exchange located in our metaverse. Nếu bạn sẽ thấy đây là gì nào, cái Bank Exchange nó đã đặt hàng với chúng tôi, đặt sẵn rồi một cái vị trí ở đây, là nơi nó sẽ đặt trụ sở nó trong cái vũ trụ ảo của chúng tôi đó. And just like Bank has done already, we expect more and more companies like Bank to join the Jim Street metaverse and open up their branches here too. Như vậy thì cũng giống như chang như là Bank vậy, thì chúng tôi đang chờ những cái công ty lớn khác tham gia vào trong cái vũ trụ ảo Jim Street của chúng tôi. So, but now let's come back to you and how you can choose your land parcels on the map for your purchase. Ok, vậy chúng ta quay lại về phía bạn một xíu đi, để chỉ cho bạn cái cách mà bạn sẽ chọn cho mình một cái lô đất ở trong cái bản đồ như thế nào. So right here on the top right, you can see the entire map of Jim Street. Ở đây phía bên phải đây các bạn thấy là đó chính là toàn bộ cái bản đồ của toàn bộ cái hệ thống của Jim Street. And that little red square right here shows the area that we are right now zooming into. Và cái ô màu đỏ các bạn thấy đây, đó chính là cái khu vực mà chúng ta đang ở trên cái màn hình chính này. So now let's say, for example, as you can see, many people, and this, by the way, it's going to be the beach area right here and on the edges. Giả sử như là nhân tiện thì các bạn có thấy đây là cái khu vực đó, là cái vực tôi vừa mới chỉ vô, khu vực đó là khu vực dành cho cái bãi biển nhé. And many people have already reserved their land parcels right here at the beach, so to speak. Thì sau này đã có rất nhiều người đã đặt hàng sẵn cái lô đất ở bên cạnh biển rồi, có thể nói là như vậy. Now let's stick with our 10 land parcels bundle, and by coincidence this happens to be 1, 2, 3, 4, 5. Yes, Chúng ta right. cuối cùng 2 times 5, that's 10. Ok, vậy chúng ta cũng quay lại cái ví dụ đó là 10 cái, nếu chúng ta mà mua một cái bundle mà có 10 cái lô đất sẵn của đó, thì đó các bạn nhìn trên màn hình có thể thấy đó, trên cái màu tím đã được thêm màu vào đó. And as you can see, if you choose your land parcels like this, and by the way, this is easily, or the best way to do this is on a desktop computer, because with a mouse, you can much easier choose your land parcels like this. On a mobile device, it's a bit tricky.
Ok, bạn có thể thấy là gì nào cái cách chọn cái lô đất mình muốn mua này chính là cách dễ nhất, và nó cũng dễ hơn nữa nếu mà bạn làm nó trên trên cái bàn máy tính để bàn nhá, với có con chuột nha, để bạn có thể click chọn những cái ô này nó dễ dàng nhất. Ở trên cái màn hình của một cái điện thoại cầm tay, điện thoại thông minh á, thì nó hơi khó một xíu. So let's say, for example, you want to choose this area. You can see here to the right that the system automatically detects that you chose 10 parcels in total, and it will then give you the equivalent discount. Ok, ví dụ như là nếu bạn chọn cái khu vực này á, thì ở cột bên phải bạn có thể nhìn thấy là gì nào, đó là cái hệ thống sẽ tự động xác định đó là bạn đã chọn đó là 10 lô đất, cũng như là nó sẽ chỉ ra luôn là cái phần trăm giảm giá bạn nhận được là như thế nào. So this way, you can just choose your land parcels wherever you want them to be and still get the discount that comes with it. Theo cách này thì sau này bạn có thể chọn bất kỳ một cái lô đất nào ở đâu đó, và bạn cũng có thể nhận được cái discount mà nó đi kèm. And once you've made your choice and purchased your land, now it's time to get your virtual miners. Một khi mà bạn đã chọn xong cái lô đất cho mình rồi và bạn đã mua nó rồi, thì lúc này là cái lúc mà chúng ta sẽ cùng nhau bước đến cái bước tiếp theo, cùng nhau nói đến cái thằng thờ đào ảo. For that, we need to come back here and you will need to choose your miner bundle that fits your number of land parcels. Và cho cái việc này thì vậy chúng ta cần quay lại một xíu nhé. Thì lúc này mình phải chọn một cái gói bưu xỉ nguyên cái đống những cái thằng thờ đào ảo á, để mà nó có thể chúng ta có thể gán nó vào trong cái mảnh đất mà chúng ta đã mua. So with our example, it would make sense actually, since we have 10 land parcels, to go with the 40 basic miner bundle, and you can even get a higher discount that way. Thì quay lại cái ví dụ thì lúc này sao nào thì nó sẽ rất là tuyệt vời nếu mà cái combo chúng ta mua đó là một khi chúng ta mua 10 cái lô đất á, đi kèm với lại là 40 cái thằng thờ đào ảo. And you can also purchase your miners up here from the buy menu. If I click on miner, for example, Hoàn toàn bạn có thể mua bằng cách là bạn click ở trên nó, như mình vừa mới nói thì đang click, ví dụ mình click vào chữ với thằng miner chẳng hạn, thì nó là and you can then just go through the short explanation about the miners, and then you click the get miner button. và hoàn toàn là lúc này thì bạn sẽ đi qua một vài những cái hướng dẫn như trên màn hình hiện ra, và lúc này cuối cùng là mình click vào cái nút đó là nhận cái thợ đào ảo là được. And right here, you can then also choose the number of miners that you want to purchase by typing it in. Ở đây bạn có thể chọn cái số lượng mà thằng thợ đào ảo mình muốn mua bằng cách là mình cứ đánh cái con số mình muốn vào. But as you can see right here from this menu, it doesn't calculate the discount. So to get the miner bundle, you actually have to go with this buy menu from the special offers area. Và như bạn có thể thấy đây là gì nào, ở đây thì nó không hiện ra là cái phần trăm giảm giá bạn có thể nhận được là như thế nào. Bởi vậy nên bạn what was the last sentence again, Timo? To get the discount for the miner bundles, you have to purchase them here from the special offers menu. Ok, nếu mà bạn muốn nhận được phần trăm giảm giá cho cái thằng thợ đào ảo thì bạn phải là mua ở đây, ở cái menu này. Okay, and when you've made your purchases, you bought your land parcels and you bought your miners. Now it's time to come down here to the inventory and attach your miners to your land parcels. Và một khi mình sau nào mình đã hoàn tất cái việc đó là mình đã mua được cái lô đất của mình rồi, cũng như mình mua được những cái thằng tà đạo của mình rồi, thì lúc này mình kéo xuống đây một xíu để mình vào cái mục đó là cái kho, cái kho, cái túi của mình đó, để mình có thể là gán cái thằng thờ đạo ảo đó vào trong cái mảnh đất của mình. And again, to see me go through this whole process, I recommend that you go to our video tutorial series on the Gym Street YouTube channel, and because I walk you through all the steps one after the other. Một lần nữa thì sau nào mình muốn nhắc các bạn luôn, bạn hoàn toàn có thể là xem những cái video hướng dẫn của mình trên được upload trên cái YouTube á, và khi mà mình sẽ đi cùng các bạn một lần nữa để qua từng bước một cho tất cả những cái công đoạn mà nãy giờ mình vừa làm. Now, just for your quick understanding, to attach your miners, you just come here, you click on attach miner, and it will bring up this menu and show you all available miners
that you can attach to your land parcel. Ok, để giúp cho bạn hiểu một cách rất là nhanh như sau. Các bạn gán thì bây giờ các bạn click vào cái nút đó là gán minor, cái nút attach minor các bạn vừa thấy tức thì đó thì sẽ hiện lên một cái bảng như thế này. Lúc này thì nó hiện ra tất cả những cái thằng tà đạo ảo mà bạn có thể là gán vào trong cái mảnh đất của mình. So right here in this example, since I had already done this step before, you can see that 9 miners are already attached to this parcel and they are all active. Đây là một cái ví dụ thì đây là những cái bước mình thật ra mình đã làm rồi nhá. Thì bạn có thể thấy ở đây đó là 9 thằng miner đã được là gán vào trong cái mảnh đất rồi, và hiện tại tất cả chúng đều đang là hoạt động. Okay, and what we can also see here now live is a little front end display bug that still needs to get fixed, because I am getting more land parcels shown than I actually own. Thì ok, các bạn có thể thấy là trực tuyến ngay lập tức ở đây thì hiện tại nó vẫn còn một cái con bug và một cái lỗi nhỏ nhỏ thuộc về lập trình front end thì nó còn cần phải được sửa chữa. Thì bạn thấy đây là hiện tại thì nó có nhiều cái số lượng lô so với lại là cái số lượng thực sự mình đang sở hữu. So all these little bugs that may appear here and there are continuously being worked on, of course. However, what will help in most of the cases is if you simply refresh the page and reconnect your wallet. Ok, và thật ra tất cả những cái bước nhỏ nhỏ này thì hiện tại đều đang được cái đội ngũ chúng tôi đang giải quyết hết, và đa phần thì các bạn cũng có thể tự mình giải quyết bằng cách là các bạn có bấm cái nút là F5 á, refresh lại cái trang của mình, cũng như là các bạn refresh lại cái túi ví của mình là được rồi. So I will do that now. I hit refresh and I connect my wallet again. Bây giờ mình làm ngay tức đây thì mình cứ bấm refresh thôi và mình kết nối lại một lần nữa với cái ví của mình. And now when I scroll down, ta-da, everything is displayed correctly again. Bây giờ mình làm như vậy xong thì bây giờ mọi thứ nó chuẩn luôn rồi nha. Okay, and what you can see here also in my example account is that I have upgraded one of my land parcels. Một cái điều nữa các bạn có thể thấy đó là gì nào, thì hiện tại trong cái tài khoản mà mình đang làm cái tài khoản mình đang lấy để làm ví dụ này á, thì mình đã upgrade, mình đã nâng cấp cái lô đất của mình luôn rồi nè. Now this can easily be done if you look at this standard parcel that I still have here by clicking on that upgrade button, and then you will pay another 100 BUSD, and after that your standard parcel will turn into a upgraded parcel. Thì như cái này bạn có thể, việc này rất là dễ dàng được thực hiện như sau. Bạn có thể nhìn vào cái bên phải có thể thấy là đây là một cái lô đất là lô đất tiêu chuẩn á, lô đất đơn giản nhất tiêu chuẩn á, thì bạn hoàn toàn có thể sau nào trả thêm 100 BUSD để bạn upgrade cái mảnh đất cơ bản này sang cái mảnh đất như bên trái vậy. And what's interesting about this is that the standard parcel has 4 NFT slots available to put virtual miners on your virtual land. Ok, cái điều thú vị đó là gì nào, ở một cái mảnh đất tiêu chuẩn thì bạn chỉ có 4 cái vị trí để bạn có thể đặt cái thằng thợ đào vào trong cái mảnh đất của mình mà thôi. Now, if you upgrade your land parcel, you will be able to place up to 10 virtual miners on one land parcel, so more than double. Thì nếu sao bạn upgrade thì lúc này bạn có thể đặt là 10 cái thằng thợ đào vào trong cái mảnh đất của mình luôn. Dĩ nhiên nó sẽ cao hơn là gấp đôi luôn á, tức là bây giờ là 10 chứ không phải là gấp đôi là 8 đâu nha. Okay, and now let's also have a look at the miners inventory. Bây giờ chúng ta cùng nhìn vào trong cái kho thợ đào ảo xem nào. Here you can see all your available miners, and if they are not yet attached to a land parcel, that button right here will not show deactivate but activate. Ok, nếu mà tất cả các miner ở đây nó hiện ra tất cả các thằng thợ đào ảo nha, mình gọi đây là thằng miner luôn nha. Thì nếu mà cái thằng miner này chưa được đính kèm vào trong mảnh đất của mình đó, thì ở đây nó sẽ hiện cái nút ở đây, nó sẽ là activate chứ không phải là cái nút là deactivate. And that way you can also attach your miners to an existing land parcel that still has NFT slots available.
Thì bằng cách này bạn có thể hoàn toàn là gán. Cách này thì bạn có thể là gán vào trong những cái lô đất mà hiện tại vẫn còn những cái vị trí để gán NFT mà hiện còn đang thừa. All right. And what you also need to know is the fact that you will need an electricity voucher in order to keep your miners running and produce rewards. Ok, một điều các bạn cũng phải biết là gì nào, đó là bạn cần những cái voucher điện nhé, để các bạn có thể làm để giúp cho cái thằng thợ đào nó tiếp tục liên tục nó hoạt động. Now you can see right here that in this example, my electricity is valid until the 23rd of September. So that's, what's that? About 2 weeks from now, a little more than 2 weeks from now. Các bạn thấy ví dụ ở đây là gì nào, thì ở đây bạn có thấy là cái điện của mình thì nó có thể hoạt động tới ngày 23 tháng 9 đó, tức là khoảng cỡ 2 tuần nữa đó. And when that validity period of your electricity voucher expires, you will need to renew them by purchasing new electricity vouchers and attach them to your miners. Và một khi sau nào cái voucher điện này mà nó bắt đầu nó kết thúc rồi á, nó không có giá trị nữa, thì lúc này thì bạn phải làm mới nó, tức là bạn phải mua cái voucher mới, và bạn gán nó vào trong như các bạn đã gán ngay ban đầu vậy. Now you can get the electricity vouchers also up here in the buy menu where it says voucher. Ở đây thì bạn bạn hoàn toàn có thể là mua cái voucher điện này ở cái menu, cái bảng ở trên này nè, các bạn click vào chữ voucher. So you just click on that, and here you can also then change the number to how many miners that you have, and you need the equivalent number of electricity vouchers. So it's one electricity voucher for each miner. Ok, và bạn click vào đây nhé, bạn có thể chọn cái lượng voucher điện mà mình cần, nhưng mà vấn đề bạn phải chú ý đó là cái lượng voucher điện nó phải tương ứng với cái thằng thờ đào ảo mình đang có, tức là một cái thằng thờ đào ảo nó cần một cái voucher điện. And when you then click on buy vouchers, of course you can then, after that, when you confirmed the transaction and you purchase them, you can then apply the vouchers to your miners and extend your electricity validity period. Ok, và một khi sau bạn click vào mua đây, thì lúc này và lúc mà bạn mua xong rồi, bạn confirm cái giao dịch xong rồi, thì lúc này bạn hoàn toàn có cái voucher điện này, thì bạn có thể là áp dụng nó vào trong, gọi là áp dụng, hay là bạn sử dụng nó vào trong cái thằng miner của mình, cũng như là bạn có thể gia hạn cái voucher điện mình muốn. So let me reduce that to 1 again. And by the way, if you type the number into that field, you then need to make a click next to it for the system to get the amount right. Và bây giờ mình quay lại về số 1 lại xíu nha. Mình đánh cái số lượng này vào. Một lần nữa mình cần phải, sau là mình cần click vào trong cái phím bên cạnh đó, để cho cái hệ thống nó có thể xác nhận. So as you can see, one electricity voucher costs 25 cents, and one voucher is needed per miner, and one voucher is always valid for 1 month. Ok, ở đây các bạn thấy gì nào, một cái voucher đây nó chỉ giá là 0.25 USD, và một cái voucher này nó chỉ có tác dụng cho một cái thằng thợ ảo mà thôi, và nó chỉ có thể kéo dài trong vòng thời gian là 1 tháng. And when you've purchased your vouchers, you simply come down here again to the miners menu and click on that apply vouchers button right there. Một khi các bạn đã mua xong rồi, các bạn cứ kéo xuống dưới này nè, cái chỗ mà bảng cho thông tin về những cái thằng thợ đào ảo á, thì bạn cứ click vào cái việc là áp dụng, cái lúc apply đó là được rồi. So right now it doesn't show me any available miners because all of the miners, they still have a sufficient electricity. Thì ở đây á, nó không hiện bất kỳ một cái thằng thợ đào ảo nào cả, bởi vì là tất cả chúng hiện đã được apply cái voucher điện hồi nãy rồi. And once that date expired, the system will then ask you to renew your electricity vouchers. Và một khi cái ngày nó hết hạn á, thì cái hệ thống sẽ nhắc cho bạn là bạn phải làm mới cái voucher. Okay, and it's very important for you to know that
you will only earn rewards from your miners when they are one, attached to your land parcel, and two, have a valid electricity voucher. Một cái điều quan trọng các bạn phải để ý đó là các bạn chỉ có thể nhận được phần thưởng á, từ cái thằng thợ đảo ảo một khi á nó được kết nối, nó được gán vào trong cái mảnh đất của bạn, và cái điều thứ hai đó là nó có cái voucher điện. All right, and as you know, you're going to earn VBTC as a rewards from your virtual miners. Như các bạn đã biết là gì nào, các bạn nhận được á, cái phần thưởng các bạn nhận được chính là cái VBTC các bạn nhận được từ cái thằng thợ đảo ảo của mình. And in order for you to claim your rewards, you can do that by clicking down here on the miner rewards button. Và để các bạn có thể nhận được cái phần thưởng này, các bạn click vào dưới cái phần dưới này, cái chỗ mà miner rewards, cái nút đó đó. So, and you will see now that it actually takes us over to Gym Network. Thì các bạn có thể thấy là gì, bây giờ trang web sẽ mang chúng ta tới cái trang là trang Gym Network đó. So that's the thing. We have two different front ends. We have Gym Street and we have Gym Network. Và các bạn thấy gì là đó có hai cái lối ra cả được, chỉ nào đó là một bên đó là Gym Street và một bên đó chính là Gym Network. However, both platforms, they are connected to each other in the background. Tuy nhiên cả hai cái nền tảng này đều hoàn toàn kết nối với nhau ở phía đằng sau. So number one, that's because of the affiliate system that is closely connected. Và cái lý do thứ nhất là bởi vì là cái hệ thống marketing liên kết đó, nó rất là quan trọng và nó dính liền với lại cái hệ thống Gym Network. And the next thing is that the rewards that you earn from your virtual miners, they will also be shown here within your Gym Network dashboard. Và điều thứ hai là gì nào? Cái phần thưởng mà bạn nhận được từ cái thằng thợ đảo của mình đó có thể được hiển thị ở đây trên cái trang của Gym Network. And so, yeah, it should be self-explanatory, but of course, it makes a lot of sense for you to use the same wallet that you've already used for Gym Network before to connect to Gym Street and make your land and miner purchases. Cái điều sau thì thật ra gọi là cũng là hiển nhiên, nhưng mà có lẽ cũng ok nếu mình giải thích cho bạn một xíu nữa thôi, đó là sẽ rất là tốt nếu bạn có thể kết nối cái ví của mình, một cái ví của mình cho cả hai cái nền tảng luôn. And then, of course, we again need to connect our wallet to see our rewards. Và một điều dĩ nhiên khác là mình cũng cần phải kết nối với cái ví của mình để có thể nhìn thấy cái phần thưởng mình đã nhận được hay là mình đang nhận được. So you can now see that in this example account, I have so far earned almost 3,000 VBTC as miner rewards. Như các bạn có thể thấy ở cái tài khoản ví dụ của mình đây thì hiện tại mình đã nhận được gần là 3.000 VBTC như là phần thưởng rồi. And I could now come here, click on that claim button to claim my VBTC, and they would then be sent to my wallet. Và lúc này thì bạn nhìn qua bên này, chỗ này nè, thì bạn bấm vào cái nút claim và cái nút nhận đó, thì lúc này thì cái VBTC mình hiện thì trên màn hình nó sẽ được gửi tới cái ví của mình. And if you want to claim and eventually sell your VBTC rewards, you find the contract address up here in your dashboard. Và nếu sau nào bạn đã bạn claim rồi và muốn bán cái VBTC của mình thì bạn có thể nhìn ở phía trên này nè, cái đây chính là cái địa chỉ hợp đồng. And we always highly recommend that you only take the token addresses or contract addresses. It's actually the same thing in this case. Only take those from the dashboard directly. Và một cái điều sau mình cũng rất là khuyên các bạn là các bạn chỉ nên lấy cái địa chỉ, cái token của mình đó trực tiếp từ cái trên này. Unfortunately, there are many scammers out there that are trying to come after you and exploit your goodwill, and they try to trick you into connecting your wallet to fake websites, or they will send you wrong token addresses. So make sure that you always double check and only take the information directly from our platforms. Một điều không may đó là có rất nhiều những cái kẻ lừa đảo thì nó đang
họ đang cố gắng đó là lợi dụng các bạn và lừa đảo các bạn để kết nối cái ví của các bạn tới cái website của chúng, và nó đưa cho bạn những cái địa chỉ token size nhá. Và cái điều chúng tôi khuyên đó là gì, là các bạn kết nối trực tiếp với lại dùng những thông tin trực tiếp trên cái website của chúng tôi nha. So in this case, you can then come here, click on that button next to the token address, and it will copy it to your clipboard. Thì trường hợp này sao bạn có thể click trực tiếp vào cái nút bên cạnh đó đó, thì nó sẽ cái địa chỉ token của bạn sẽ được copy trực tiếp vào trong cái trực tiếp vào trong cái máy bạn nhé. Bạn chân bấm vào nút Ctrl C Ctrl V là nó sẽ tự động nó paste ra cái chỗ nào bạn cần gửi cái địa chỉ đó. Good. And even though our liquidity pools are on PancakeSwap, we recommend to use PooCoin to make your purchases or token sales because it's just much easier to use due to their auto slippage function. Could you repeat that again? Yes. So even though we have the liquidity pools for VBTC and also the Gymnet tokens on PancakeSwap, we recommend using PooCoin to make your purchases and sales. Ok, mặc dù chúng tôi có cái pool thanh khoản chúng tôi á có mặt ở trên cái PancakeSwap, mà chúng tôi khuyên các bạn hãy dùng cái đồng đó là dùng cái pool vừa nói bạn ấy vừa nói tức thì á để mua sắm. Thì việc này nó đơn giản là bởi vì nó dễ dàng hơn thôi, để giao dịch thì đơn giản nó dễ dàng hơn thôi. So that's the domain right here. It's poocoin.app. Đó là cái đó các bạn vào trong là cái poocoin.app đó. And first thing that you need to do, of course, is that you connect your wallet. Thì đầu tiên đó là dĩ nhiên các bạn phải làm đó là kết nối với cái ví của bạn. And normally, if you are on your phone, for example, or you have MetaMask installed on your browser, you will use the first connection function right here that takes you directly to MetaMask or Trust Wallet. Dĩ nhiên là thường là sao nào, nếu bạn mà kết nối với trên điện thoại của mình đó, hoặc là kết nối MetaMask, thì bạn sẽ nên lựa chọn cái lựa chọn đầu tiên đó là cái MetaMask và Trust Wallet. Cái bạn có thể trên màn hình lập tức đó. So this will be the most common case for most of you. Đây có lẽ là trường hợp mà đa phần nhất trong số tất cả các bạn nha. Các bạn đều sẽ làm trường hợp như này. Okay. Only in my example, since I have Trust Wallet on my phone and I'm connecting it to my desktop browser so I can share my screen, I am going with Wallet Connect. Bởi vì là trong trường hợp này thì hiện tại thì sao nào tôi có sẵn cái này trên điện thoại MetaMask trong điện thoại tôi rồi, nhưng mà tôi kết nối trực tiếp máy tính tôi để show cho các bạn, nên tôi sẽ chọn thứ hai đó là Wallet Connect. So I will click on it. Okay, since I was already connected before, it still has it in the cache. And I'm now connected to PooCoin app with my wallet. Ok, bây giờ click ở đây đã, nhưng mà bạn thấy đây nè, thực ra tôi đã kết nối luôn sẵn rồi. So again, you come here, you copy the VBTC address from the Gym Network dashboard up here. Một lần nữa nha, các bạn quay lại đây, các bạn kết nối cái địa chỉ VBTC đó, ngay tại đây nè. And you then come over to PooCoin, and where it says enter token address, you simply hit Command V or Control V. I think it's on Windows. On Mac, it's Command V to paste it here. And right there it is. Ok, và lúc này sau này bạn qua cái trang web của poocoin.app đó, rồi lúc này các bạn chỉ cần đó là các bạn click đó là Control V nếu trên màn hình, nếu trên sử dụng máy tính đó là bình thường các bạn còn MacBook thì lại dùng là cái nút Command V đó. So I can then click on VBTC token. It will take me to the chart, and here I can also find the trade function. Thì các bạn click vào cái chỗ VBTC đó, lúc này nó sẽ hiển thị là cái bảng này, bạn thấy lúc này cũng có cái nút đó là cái nút giao dịch đó. So if you want to buy or sell VBTC, you need to click on trade and it will open the trade menu. Và nếu muốn mua hay bán thì lúc này các bạn bấm vào cái nút là giao dịch đó, cái trade đó, nó sẽ hiện ra cái menu, cái bảng giao dịch. And the auto slippage function is enabled by default, and we do recommend that you leave it like this because it makes things a lot easier.
Và ở cái nút đó là auto slip page này thì tôi khuyên các bạn cứ để im như vậy đi, nó được lập trình sẵn như vậy rồi, và tôi nghĩ các bạn cứ đi thẳng như vậy đi, nó sẽ dễ hơn rất là nhiều. So the only thing that you would still need to do, first of all, you need to turn around. If you want to sell VBTC, it needs to come to the top. And down here, you can leave it as BNB or change that to BUSD. Cái ở trên thì sau nào bạn sẽ hoàn toàn có thể chọn đó là bạn muốn chuyển đổi từ cái gì sang cái gì đó thì bạn cứ chọn như vậy. Rồi ở bên dưới đó chuyển sang BUSD thì bạn có thể chọn tùy các bạn chọn là bạn có thể chọn là muốn đổi sang cái gì đó. Như tôi vừa đổi đây là đổi sang BUSD nhé. And when you're ready to make your trade, you could simply use the max function or type in the amount of tokens you want to sell. You then click first approve VBTC, and in the next step, you can then make your swap. Và lúc này sau nào các bạn nếu đã sẵn sàng rồi, các bạn cứ bấm vào cái lượng VBTC các bạn muốn giao dịch, cũng như là hay là bấm vào cái nút max để bạn giao dịch. Và sau đó thì bạn bấm vào cái nút là approve xác nhận VBTC đó, thì lúc này rồi sau đó bạn bấm vào nút swap là sẽ được. Okay, I would say that's pretty much it that we wanted to share with you regarding Gym Street, the land bundles, the miner bundles, and now you've learned how to get started here. Và tôi nghĩ đó tất cả mọi thứ mà chúng tôi muốn giới thiệu các bạn về liên quan đến Gym Street, về cái việc những cái lô đất, những cái gói lô đất, cũng như những cái gói thợ đào ảo, và cái cách mà chúng ta kết nối chúng với nhau. Thì tôi nghĩ hy vọng là chúng ta đã chỉ cho các bạn được khá là nhiều vào hôm nay để các bạn có thể là bắt đầu với lại cái Metaverse của chúng tôi rồi. Now, there's just one last thing I would like to point out here with you, and for that, we need to go to the partner area in our Gym Network dashboard. Một cái điều nữa tôi muốn chỉ ra các bạn thì cho cái việc này chúng ta cần phải đi vào cái mục đó là partner. Okay, first of all, right here in the NFT Income menu, this is where you can see your sales commissions if you have a team structure and your partners purchase land and miner NFTs on Gym Street. Ok, ở đây thì click vào cái nút là NFT Income thì các bạn thấy đây chính là toàn bộ những cái lượng hoa hồng cho cái việc giao dịch. Các bạn có thể thấy được nếu mà bạn có một cái hệ thống team của riêng mình, và khi mà họ bắt đầu họ tham gia vào giao dịch mua bán đất ảo cũng như là Now, what I want to point out today and bring your attention to is right here, the Rockstar Ranks, if you haven't recognized that yet. Ok, và một cái điều tôi muốn chỉ ra đó là hôm nay là bạn để mang cái sự chú ý của bạn tập trung vào cái việc này, đó chính là có cái hệ thống mới. Đây là không phải hệ thống mới, cái hệ thống này là hệ thống Rockstar Rank, hệ thống gọi là hệ thống cấp bậc Rockstar, nếu mà các bạn chưa biết. Now, this is the Rockstar Ranks is a special rank discount, let's call it that. If you sign up new partners and they know that they also want to build a team later on, they can save big time by taking advantage of these Rockstar Ranks. Sau nào nếu mà có thể gọi đây là một cái hệ thống gọi là hệ thống giảm giá cấp bậc đi. Tức là một khi nào bạn đăng ký một cái partner mới, và nếu mà partner mà muốn xây dựng một cái hệ thống team mới của mình đó, thì họ hoàn toàn có thể lợi dụng, hoàn toàn có thể tận dụng cái hệ thống Rockstar này. And it's pretty simple. You can read that here. You pay a 4% voluntary buy and burn fee now to reach levels in the future under new discount conditions. Sau nào một cách đơn giản hơn, sau nào bạn có thể đọc ngay tại đây nè, bạn có thể trả 4% cho cái phí gọi là phí buy và burn đó ngay bây giờ, để bạn có thể đạt được những cái level trong tương lai dựa trên những cái điều kiện mới. And this offer, it's usually valid for 30 days after a new member has confirmed the terms and conditions for the affiliate system. Và cái offer này nó chỉ có hiệu lực trong vòng 30 ngày sau khi mà xác nhận những cái việc xác nhận cái điều kiện sử dụng, cũng như là điều kiện sử dụng nha, và điều khoản sử dụng đó, hai cái đó. All right, and now let's just look at an example here for the Rockstar 10 rank.
Ví dụ ở đây nhìn vào cái hệ thống rank, hệ thống cấp bậc của Rockstar xem nào. So here you can see that you only need 7,500 USD instead of 20,000 in your own deposits as qualification requirements to reach rank 10. Cái như bạn thấy đây là bạn chỉ cần 7.500 đô thay vì là 20.000 đô để bạn có thể đạt được cái mức đó là mức rank số 10 trong hệ thống. And what's also very interesting is that normally you would also need to have two partners that have a certain rank themselves in your first level of your team structure. Một cái điều thú vị cũng thấy là gì nào, đó là bạn thường thì bạn cần hai cái partner có một cái rank nhất định trong cái hệ thống của mình. Now, by taking advantage of these Rockstar ranks, number one, you get a discount on your own deposits. And number two, you can skip the direct partners because you don't need them anymore. Và cái việc bạn có thể tận dụng trong cái hệ thống này là gì nào? Đó là cái thứ nhất là bạn có thể nhận được cái phần trăm giảm giá nhá. Và cái điều thứ hai đó gì là bạn hoàn toàn có thể bỏ qua cái việc là bạn cần một cái đối tác trực tiếp trong hệ thống. So this is a great way to fast forward your career at a discount here at Gym Network and Gym Street. Và đây chính là một cách tốt nhất để bạn có thể sao nào để có thể tiến bước thật là nhanh trong tiến bước sự nghiệp mình thật nhanh trong cái hệ thống của Gym Street và Gym Network. And if you look at the next two, you can see that the Rockstar 23 rank, you can even save up to $30,000 and skip the two partners. Và bạn có thể nhìn vào cái hệ thống rank 23 cấp bậc này thì sao nào bạn hoàn toàn có thể là nhận được cái sự giảm giá là đến tận 30.000 đô, và bạn hoàn toàn có thể là bỏ qua cái việc là cần phải có những cái partner trực tiếp và không cần bất kỳ một cái no qualified partners requirement. You mean that there's no direct partners and right? Normally you would need to have two partners with the amateur one rank, but you do not need any if you are a rockstar. Ok. Nếu bạn hệ thống này sao nào bình thường thì lúc này bạn cũng không cần cái đối tác trực tiếp nữa nha, mà vẫn cần những cái đối tác là bên cạnh cái bên phải đó, 2x amateur số 2 đó. And then same goes for Rockstar 24 rank. In this example, you can save up to $35 and skip your direct partners. $35,000 of course. Y chang như vậy thì hệ thống rank 24 rank Rockstar này thì bạn cũng y chang, bạn có thể là tiết kiệm được đến tận 35.000 đô, và bạn cũng hoàn toàn có thể là bỏ qua cái việc là cần có một cái partner trực tiếp. And here, the way this works, it's also straightforward. Within the first 30 days, you purchase your Rockstar rank to lock in the advantages. Đây cách là cũng khá là dễ dàng đó. Nội trong vòng 30 ngày á, khi bạn bắt đầu vào tham gia cái hệ thống rank này á, thì bạn sẽ trong vòng 30 ngày nó sẽ khóa could you repeat that one again, please? Yes, all you need to do to take advantage of these Rockstar ranks is that when a new partner signs up for the first time, they must purchase their Rockstar rank within 30 days after they signed up, and then they can take advantage of them anytime at a later point. Và một cái điều các bạn có thể lợi dụng cái hệ thống này đó là tận dụng cái hệ thống này là bất kỳ một khi nào một cái partner mới của mình tham gia vào nội trong vòng 30 ngày mà họ bắt đầu tham gia vào hệ thống này đó, thì họ bắt đầu họ mua thì bạn có thể là tận dụng được những cái lợi thế trong cái hệ thống này vừa nói hồi nãy đó. So for only 100 BUSD, you can get the discount for Rockstar 10 rank. Và chỉ với 100 BUSD thì bạn có thể nhận được cái việc đó là bạn nhận được giảm giá của cái hệ thống đó là Rockstar 10 cấp bậc. Or if you already know that you plan to unlock, all the way up to level 24, you can lock in that advantage for 1,200 BUSD in advance. Và nếu bạn biết là về bạn sắp tới bạn muốn mở khóa tới tận cái level 14 á, thì bạn hoàn toàn có thể là log in và bạn có thể khóa vào cái mức mình muốn đó là 1.200 BUSD để mình đạt được cái mức rank sau này á. And here's the thing, you purchase the Rockstar rank today, but you don't have to make
your own deposits to unlock the ranks at the same time, you can do those at a later point. Có điều đó là gì nào, một khi cái điều rất là thú vị và cần nói cho bạn biết đó là một khi các bạn mua cái rank này á, và không cần phải bỏ tiền mình vào ngay lập tức đâu, và có thể làm cái việc này sau này cũng được. So for example, you purchase Rockstar 10 rank for 100 BUSD, and 2 months later, you can make your deposit of 7,500 in the Vault, Farm, and Single pool, and you will still get to level 10 that way. Ok, ví dụ như là nếu bạn muốn là mua cái level 10 á, thì bạn đó là bạn cần phải bỏ cái lượng USD không nhất thiết phải ngay lập tức, mà sau này 2 tháng sau bạn có thể bỏ là 7.500 vào trong cái vault của mình, for cái cái uh, um, cái vault của mình cũng như cái single pool. Để bằng cách này mình có thể đạt được level 10 nhé, level số 10 nhé. All right, so this has been now 1 hour. I think that was quite some information for you now to digest. And I would say that next week we will take a closer look at the affiliate system and how you can earn direct sales commissions from Gym Street and where to find those in your gym network dashboard. Hôm nay cũng đã đủ rồi, 1 tiếng cũng đủ rồi, có rất nhiều thông tin để các bạn có thể tiêu hóa được nha. Tuần sau thì mình sẽ nói sâu hơn về cái hệ thống tiếp thị liên kết này, và cách mà các bạn sẽ nhận được cái hoa hồng trực tiếp ở trên cái hệ thống của chúng tôi, và nó hiển thị trên cái hệ thống Gym Network. So for today, I just want to say thank you for attending. Share this webinar with any prospects that you might have that would get value out of this, and I look forward to seeing you here again next time. Thì hôm nay có lẽ hôm nay đã như vậy là đủ rồi nhé. Hy vọng là các bạn có thể sao share cái webinar để với những người khác, những người mà có cảm hứng là muốn tham gia vào đây, và cảm ơn các bạn đã tham gia, và hẹn gặp lại các bạn vào lần sau nha.